Xin chào các bạn, hôm nay thì mình tiếp tục chia sẻ đến các bạn thêm một món ăn từ bánh tráng nữa. Hôm nay mình sẽ làm cái món bánh tráng trứng chiên giòn nha các bạn. Thì để làm món bánh tráng trứng chiên giòn ngày hôm nay thì trước hết ở đây mình sử dụng cái bánh tráng mà mình để trộn bánh tráng, hay là mình mua sẵn cái bánh tráng này về mình cắt ra cũng được nè nha các bạn. Thì mình sử dụng ở đây một bịch bánh tráng ra, mình làm rất là nhiều cái bánh ha, làm rất là nhiều bánh. Rồi ngoài nguyên liệu bánh tráng ra thì mình sử dụng ở đây là xôi, trứng gà, tôm khô. Thì xin lỗi các bạn là con guốc, hoặc là các bạn có thể sử dụng tôm khô cũng được nha. Thì tuy nhiên mình thấy có tôm khô nó hơi to. Cái này thì mình sử dụng cái này người ta đã sấy sẵn rồi, cháy sẵn rồi, thì mình thấy dùng cái này nó tiện lợi hơn. Rau răm. Rồi ngoài rau răm ra thì mình sử dụng hành tím mình cháy rồi, như với những cái trước mình có chia sẻ với các bạn cách làm hành cháy á. Ở đây thì mình sử dụng cái chà bông, hoặc là các bạn có thể sử dụng là cái khô gà nè, rồi khô bò hay khô mực gì cũng được hết. Thì tùy thích của mình sử dụng, muốn sử dụng cái loại thịt gia vị nào cũng được. Ở đây thì mình sử dụng luôn mỡ hành luôn. Rồi ngoài ra thì mình sử dụng cái nước sốt, thì mình sử dụng tương cà, sốt maizena. Đây này nè, mình sử dụng sốt này luôn. Sốt này ăn mình thấy bỏ vô mình ăn nó ngon hơn. Rồi ở đây thì mình sẽ muốn cay thì mình sử dụng thêm tương ớt. Ngoài ra ở đây thì nếu các bạn nào thích cái nước sốt chua chua á, thì mình cho cái nước sốt me vào. Có những video rất là nhiều video trước mình có chia sẻ với các bạn là cách làm cái sốt nước me á. Thì các bạn nếu mà các bạn có thời gian thì các bạn vui lòng xem nha. Thì ở đây thì bánh tráng mình ở đây thì nó không có cắt ra sẵn, thì bây giờ thì mình sẽ cắt cái bánh tráng này ra ra nha. Rồi ở đây xồi thì mình sẽ bào ra nha các bạn. Bào mỏng ra, nếu mà các bạn thích thì chúng ta bào xồi mỏng ra nha. Rồi ở đây thì mình sẽ bắt một cái chảo lên, mình cho dầu vào, mình chiên cái bánh tráng nha cho nó giòn nha. Tại vì ở đây mình sử dụng cái chiên bánh tráng có một lần nên mình sử dụng dầu ít. Nếu các bạn nào sử dụng cái bánh tráng nhiều thì mình sử dụng dầu nhiều nha. Cho dầu nó sôi thì sôi mình mới cho bánh tráng vào ha. Rồi dầu ở đây sôi rồi thì mình sẽ cho cái bánh tráng vào. Chiên cho nó giòn như thế này là được rồi nha các bạn. Chừng khoảng là 1 phút đến 2 phút là được rồi. Mình bỏ vô là nó xèo nè, nó xèo là được rồi. Xèo mình nhắc ra hồi nó giòn, không tới 1 phút đó ha, 30 giây.
Rồi sau khi mình chiên bánh tráng xong rồi, bây giờ thì mình sẽ múc dầu ra hết luôn nha. Mình để cái chảo này, chảo dầu còn một ít xíu dầu nè. Thì mình sẽ cho cái trứng. Cho cái trứng nó lớn ra, giống như mình làm cái bánh xèo vậy đó. Rồi mình bắt cái lửa cho nhỏ thôi nha, mình bắt cái lửa nhỏ để cho cái trứng này nó vàng luôn, nó được giòn. Rồi bắt đầu mình sẽ cho bánh tráng vào nè. Tùy thích thì mình ăn cái bánh tráng này thích nhiều thì mình cho nhiều, nếu không thì mình cho ít thôi vô cũng được. Rồi sau đó mình cho tôm khô vô. Cho tôm khô, mình cho chà bông vào, hành cháy. Rồi bên đây mình sẽ cho cái mỡ hành nha. Rồi sau khi cho mỡ hành mình cho rau găm nha. Sốt. Cho sốt vào luôn nha. Đây tương cà. Sốt. Rồi nếu các bạn nào mà muốn ăn liền á, thì mình sẽ cho cái sốt nước me vào, còn nếu không thì mình để cái sốt nước me á hồi mình rưới lên trên cũng được ha. Ở đây mình chiên cho cái bánh, cái trứng này nó giòn, thiệt giòn luôn nha các bạn. Còn nếu các bạn nào thích cái thịt bằm á, mình cháy lên rồi á, mình cho vào luôn, nó rất là cũng là ngon nha các bạn. Nếu ăn chà bông mà mình sẽ cho chà bông thêm. Và nó vàng rồi, nó chưa giòn, để mình sẽ cho chút xíu nữa nha, mình cho khoảng 2 phút nữa cho nó giòn luôn. Rồi bây giờ thì cái trứng của mình nó vàng, nó giòn rồi, giờ mình sẽ lật qua nha. Đấy, nóng đó, các bạn thấy nè, đó rất là ngon giòn nha. Giờ mình lấy xuống ra dĩa nha, lấy ra dĩa luôn. Rồi ở đây sau khi mình lấy ra, mình quên cho cái sồi vào nha các bạn, thì ở đây mình sẽ cho sồi vào luôn nha. Đây mình sẽ cho sồi vào luôn, không được. Đây mình đậy lại. Wow, ngon quá.
Ở đây thì mình sẽ tiếp tục mình làm tương tự như vậy luôn nha các bạn. Rồi nè các bạn, như thế là mình đã làm xong cái món bánh tráng trứng chiên giòn ngày hôm nay rồi các bạn. Rồi còn bây giờ thì mình xin chào tạm biệt các bạn nha. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo của mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.